đâu, tụi mình là Kiss đây. Kiss ơi Kiss, tụi mình hổng biết diễn rồi sao chụp pre-wedding buồn kia hu hu. Ê, hey, đừng lo, để có Kiss đây, tụi mình sẽ bắt cho bạn những tips dành cho những cặp đôi không biết diễn nhưng mà có một bộ hình pre-wedding lung linh nhé. Thứ nhất, không biết diễn thì đừng diễn nha. Thứ hai, chọn bối cảnh chụp quen thuộc, bởi đó chính là yếu tố giúp bạn tạo được cảm xúc chân thật nhất, chưa công tính. Thứ ba, hãy thể hiện những điều hàng ngày của bạn và nữ khí của mình vào từng khung hình. Cuối cùng, mở công tắc và nhớ lớn thôi nào. Wedding là thước phim về chính bạn, thế nên hãy là chính mình bạn nhé. Và dĩ nhiên, tụi mình vẫn đồng hành cùng bạn từ ngày đi chọn địa điểm cho tới buổi chụp hình wedding và đảm đương toàn bộ công việc. Phía sau sẽ xuất hiện rạng ngời hạnh phúc của hai bạn vào cả ngày cưới nữa.